Và có đúng như vậy, cái gì nếu là độc phải cái gì hơn cái độc đâu mới trị cái đó. Nó gọi là đấy độc trời độc, độc trị được đấy. Nhưng trở lại Đức Phật hình như không phải như vậy. Lấy thân độc trừ cái độc thì Đức Phật này tham, lấy không tham để trừ nó. Sân, lấy không sân trong trừ cho nó. Si, lấy không si trong trừ cho nó. Thì Đức Phật thì tha này mình cứ ngược đời. Đức Phật không phải, Ngài nói ngược cũng nói xuôi, nhưng mà Ngài nói được nghe hoan hỷ thoải mái. Ngài nói đúng không nói sai. Ngài nói ngược mình nghe cũng hay, Ngài nói xuôi mình nghe cũng hay, cái gì cũng hay này. Vì vậy ai thấy Phật cũng thương cũng kính, quên đối tượng khác. Vì Ngài đẹp, hướng của Ngài đẹp, đi đẹp, lời nói của Ngài nghe hay, nghe đẹp, cái tâm của Ngài quá đẹp. Thế đó là đẹp của một vị đẹp như vậy. Làm sao được như vậy? Thì Đức Phật dạy, Thầy dạy cái này ba la mật, thích tự ba la mật và thành chân đẳng chân giác, độc giác, thanh văn giác. Ba la mật hay thích tự. Tại vì ngày hôm nay là ngày kỷ niệm, trà luôn luôn là treo 3 ngày nay hạ trà. Nếu phần nó biết lý do đó, người ta chết tí, cái tháng này nó lên tới 500.000 người đi. Chưa có một thế chiến, hồi thế kỷ 20, thế chiến thứ nhất chưa chết rồi, thế chiến thứ nhì cũng chưa chết rồi. Mà cái này không phải là thế chiến, thế chiến kia thấy được, còn cái này cái chiến tình vô hình, đặt tên nó là cái chiến tranh Covid-19, đặt tên như vậy. Nó có phát sinh từ 2019, giờ kéo dài cho tới nay. Về đây chiến tranh phải chịu dở cờ một lệnh của nhà nước, Phật treo tu luôn là không có hạ xuống, mà đời mình muốn treo cờ của mình phải treo cờ người ta đó. Còn nếu người ta hạ xuống mình không hạ xuống coi nó không có đẹp. Đời và đạo phải đây. Khi ta nói dù mưa đâu trời đấy, nắng đâu trời đấy, dù phải chuyển theo mưa theo nắng, mình cũng như vậy. Nó lại nhớ câu chuyện từ hạ cờ chịu thua, trong khi thua đâu phải hạ đúng 3 ngày kỷ niệm những người mà đã qua đã được tới 500. Đây một vị tổng thống nhậm chức rồi, làm gì trong 100 ngày, ông cố gắng làm sao làm được chặn đứng bớt chiến tranh này, phải được nghe 100 ngày chương trình thứ nhất chiến thắng Covid-19 là được một phần nào thấy thành công. Thành công rồi
Rồi trước vô tiền hồi trước thì đéo tiền giờ người giàu tiền vì chết người người gì người bất chấp chết chưa ra bất chấp cái này mà đây là tôi nhớ là quán thân bất thành người thân mình như vậy ta lại đẻ một cái chắc cái thật ở trong thánh rồi nuôi này để thắng nó phải nuôi nó như là đây tâm từ như vậy thôi nuôi cho biết trước này giữ nhà cho tôi có một hành giả sư cô ở Atlanta này sư cô nói bây giờ con bị bệnh con nói chuyện cho cô biết thôi mình có một nhà mình chia nhau mà sống xong thì cho đừng giết tôi sống thân thân này đi tới con sống trong thân này nói cô biết vậy tối tâm thì sống thì anh cũng chị anh cũng sống trong thân sống chia nhau sống mà đừng giết tâm thôi đừng cho tôi chết này yêu cầu của mình đấy như vậy là tâm từ khá yêu biết khá không buồn không giận hay khổ như vậy khổ khi nói chuyện cái khổ khó chịu đưa bậc Bồ Tát khổ cho mình hiểu ba cái khổ một tiếng Bali gọi là dukkha khổ khổ rồi hai viparama dukkha hoại khổ rồi ba sankhara dukkha như thế nào sankhara dukkha hành khổ tên khác nhau như thế nào gọi là khổ khổ thân này đau tâm khó chịu bực bội khó chịu rồi thân đau tôi ở trong này không đi được thân không đi được rồi miệng tôi không có phần vị không ăn được cái không thân đau rồi tâm đau cái đau này thế gian này dễ nhận biết ai cũng biết được thân đau tâm đau khó khó dễ hiểu cố gắng bảo trì là tâm đau với của cải bao nhiêu trong thế gian này mua chuộc để đời sống tôi còn tồn tại đó là thế gian khổ này ai cũng biết hết và đang cố gắng chèo đến khi không còn nữa nhưng tôi còn xuân còn trẻ còn rồi ngày lẫn đêm sân vậy mua bảo hiểm từ bảo hiểm sức khỏe mua cái bảo hiểm của cái chết này tôi chết rồi này còn bảo hiểm để cho những người còn không lại rồi một nước văn minh về hiệu quả khổ nó khổ tới nhảy pranama tukha ngoại khổ hơi hơi khó hiểu hơi khó hiểu như thế nào mà ngoại khổ trời ơi thầy ơi con tôi còn trẻ mới 10 mấy tuổi 20 tuổi tự nhiên nó bị bệnh trầm cảm nó mất tinh thần nó không ăn không uống ngồi hoài khổ rồi khổ bất ổn bất ổn rồi đi là tôi chết thôi khổ không hiểu nhiều người đó đã thành tội nghiệp mà khó giải thích nói để xem thầy sĩ cũng cái gì cũng nói như vậy cho nghe khó hiểu nghe bạn không hiểu này lý thuyết thì dễ nhưng thực hành không
Ngài khôi phục lại một vị pháp sư tư dân chưa pháp dòng, cho nên nào đau khổ cũng giải thích, bớt rơi, bớt buồn, bớt lo, bớt than, bớt khóc, bớt than tiếc. Một hôm nọ trong gia đình bị người mất, Ngài khóc rồi về tới bà thầy chết, thầy khuyên tôi hãy đừng người mất, thằng đã mất rồi, dù khóc cũng không đem gì cả. Tôi nói cho những người nghe, nhân trong gia đình tôi gần mất tôi phải khóc cái đây rồi khóc hiểu cái vậy đó, trong gia đình tôi có người chết tôi phải khóc chứ. hôm nay tỉnh bơ thì thấy khó hiểu, khi rơi nó nặng quá khó mà cầm nước mắt được. Cái này bắt đầu khó hiểu, đôi khi khuyên này như vậy thì gặp khuyên bảo thôi, an ủi một lúc về đến an ủi người con bớt khổ. Ở đời này nói chia buồn, làm sao mình đang giải thích cho người ta bớt buồn như vậy thôi chứ, đó là chia buồn. Rồi lời nói của mình hãy tìm cách nói cũng như vị pháp sư giải thích cho người ta hiểu buồn hay rơi vào có một Phật tử ở đây cả chục năm từ một thiền sinh về qua thiền vàng và khi một người con nó ngủ nó đi luôn này, con còn trẻ, con trẻ rồi bà cứ nói tại sao mới chết, tại sao xưa tôi lại thích về vô thường, hồi nào vô ngã lao bạn tại sao mới chết, cứ lặp lại bất ổn, không có lối thoát, nó nặng nề không có lối thoát, mất đây nó không có tốt. Nên con cái và cần đó rồi mấy đứa con cần đó vậy này thôi. Có một cái khổ thứ ba gọi là sẵn khả tục, rồi càng không chịu, càng không ai thấy, không ai thấy. Làm sao biết cái khổ này? Khổ này phải ở trí tuệ, cái tuệ quán, vipassana, tuệ quán mới thấy được khổ này. Ý nói là khổ do các pháp thay đổi, do vô thường này, do vô thường xảy ra cái khổ này. Rồi cái khổ này xảy ra rồi bắt đầu bất lực, một tuổi còn xuân, còn trẻ, còn khỏe, còn tinh thần sáng suốt, khi mà thấy được cái khổ này người đó mới tỉnh táo. Cái này gọi là cái tuệ quán. Chánh niệm và trình chế phương pháp của một chị giác ngộ mới hướng dẫn mình cho thấy được khổ này. Vì vậy các nước Phật giáo có chùa chiền để tu học, một trường đại học để cứu tâm. Đôi khi các ngài còn dùng từ ngữ hồi xưa mới thấy hay. Như dụ một lẽ một vị hòa thượng ngài nhắc nó là mái chùa che chở hồn dân tộc, nếp nếp sống đào xưa của tổ tộc này, che chở hồn dân tộc, một tinh thần tu niệm để giải thoát. Vì nếp sống đào xưa là vị tin tưởng một vị giác ngộ mới tạo thành chùa, thành tiền viện,
để bảo vệ tâm của mình cho nó giải thoát. Không phải là lập chùa để mà thờ vong, không phải như vậy. Vong không còn biết nữa. Ngài Hòa Thượng Thanh Tịnh sư nghe một bài giảng. Cha mẹ còn sống không dẫn đi chùa, để cho cha mẹ chết mới đem hình đem gửi đi chùa cho nghe kinh. Ngài nói thì nó hay, nó thấm làm sao? Còn sống không dẫn cha mẹ đi chùa, cha mẹ chết rồi mới đem hình này để trong chùa để nghe kinh. Có tai không? Hình đó có tai không? Có mắt không? Đức tin như vậy không? Không có trí tuệ. Đức tin phải có trí tuệ, bay đi đôi với nhau. Cái đó được Phật dạy rồi. Tinh tấn là tính lực. Ngài phải có tuệ lực, Ngài tăng lực, Ngài định lực, rồi một cái cao nhất, tội nhất là niệm lực chân điệu, để thăng bằng giữa tính lực và huệ lực, để thăng bằng giữa tăng lực và định lực, để một cặp ngựa là chạy nhanh, đưa tâm cho vậy khỏi sinh tử. Đây sang kha là tục kha, ngồi cái gì, ngồi nhắm mắt thấy gì. Trong bài kinh đó, nhất dạ hiền, Đức Phật dạy quá khứ không tùy tiền, tương lai không ước vọng, chỉ hiện tại là tuệ quán chính là đây. Hiện tại bây giờ ngồi, giờ đứng, giờ đi, các pháp thú vị, để thấy được các pháp thú vị vận hành của nó hay không ngừng nghỉ. Từ thay đổi nó lại thành khổ. Ngồi thiền thấy gì? Thấy trời, thấy Phật pháp. Dù thấy trời, thấy Phật, các ngài cũng phải niệm. Đấy. Rồi sư hỏi thầy niệm gì đi? Niệm cho mất thôi. Rồi phải là thầy hỏi hẳn có niệm không? Rồi sư hỏi niệm trên cái gì này? Niệm cho nó mất đi. Ôi tại sao? Đấy là ta sẽ niệm cho mất. Không niệm không mất chính mất. Đây không phải là thật. Đây là ai nhớ thôi. Mà tốt nhờ duyên phát sinh thì là nhân đủ duyên trong đó. Nhờ đi đó tự nhiên khám phá một trạm nghỉ như Việt Nam, xuống Hồng Kông, xuống Nhật Bản, xuống Thái Lan, đừng có dính mắt. Ở tại phi trường, đừng có dính mắt. Đi tiếp chuyến bay chờ đợi đó, ôi phải mua này để đẹp quá rồi này chịu, nhưng mà bài đi mất rồi. Đấy, thầy cố gắng đi tiếp. Sang khả là tất cả mọi như thái độ coi cái sư mới dạy nhất bài đầu tiên Ngài Hồi Giác. Một quyển sách sư cần nhớ đọc một lần. Quán thân bất tịnh, thân vậy thì những chích một mũi thuốc hộ. Đây cái này nó hành hay vi trùng bờ rồi đó, này đã rồi người ta tránh nó chạy mũi việc đưa cái này của chúng đây người ta gọi nhất ra rồi nói trước cái tình là đá vô lấy độc từ độc này, lấy độc từ độc, lấy cái độc lấy cái độc trước, để từ cái độc tới thì làm bạn rồi đấy, làm bạn làm đấy, làm bạn đấy, bạn doi thì được 50% đấy. Quan thanh rồi ngày này nói đi quán thọ nó
phải thấy khổ rồi tâm nó phải thấy là vô thường này, quan pháp thấy con quán, dùng chữ quán không cặp học mới có chùa, mới có thiền đường rồi đặt tên này, trong đó đã viết về cho đặt tên vậy trong sạch thiền tâm, thiền lâm, biết bao nhiêu thiền tên, thiền cũng như đây đại tế niệm xứ thiền cộng thành nhân để mà để thấy cả các phong viên, thấy các thấy như vậy, như thế nào vậy? Đã thấy chết này không phải một cuộc đời chết bây giờ thấy bằng gì? Bằng trí tuệ. Đức Phật đổi cho mình đổi một con người như vậy, làm cho nó trong sạch này. Ban đầu nó thân trong sạch, lời nói trong sạch, tâm trong sạch, là dạy cho mình đổi cuộc đời. Nó thấy được cái sự khổ và giải thoát cái sự khổ này, cho cái khổ kia không này. Khổ được chưa? Đấy. Ai cũng thấy được giác ngộ không, hết khổ không, tạm thôi. Quậy khổ đó cũng vậy mà cố gắng chịu đựng cũng chưa. Cái hành khổ này đây quan trọng. Ngồi thiền để thấy gì? Để thấy vô thường, anicca, lập tướng vô thường. Cái gì vô thường? Thân vô thường, họ vô thường, tưởng vô thường, hành vô thường, thức vô thường. Rồi vô thường thấy nó khổ, vô thường khổ, vô thường khổ, vô thường khổ. Thấy bằng tuệ quán, nhưng bây giờ thấy nó thôi. Thế gì thấy? Cái trí tuệ thấy. Trí tuệ thì tâm nó thanh, tâm trong sạch, thanh trong phối hợp ấm dương là cái ánh sáng khoa học. Làm sao anh thấy thì mình thấy âm dương, rồi mà sao cần sáng thì bóng đèn. Như vậy khoa học với khoa chứng minh lời dạy của một vị giác ngộ cho mình, nó sự giải thoát cho chân đề. Hai đứa phải thấy thanh tâm. Người đầu tiên là phải thấy tâm, nói tuệ ở trong thanh tịnh đạo. Thanh tịnh vì xuất thị mặc khai, hay thấy tâm tịnh, thanh tịnh, giới tịnh, giới tịnh rồi đi tới kiến tịnh, tâm tịnh, kiến tịnh, bắt đầu tịnh. Đổi cuộc đời trong lúc nào? Đời sống bây giờ thấy cái trong sạch, giới trong sạch rồi. Cái giới trong sạch này, nhờ giới trong sạch tâm nó chịu ở trong cái thân trong sạch này. Nó thích trong sạch, cơ thân trong sạch giới, cái tâm mới chịu ở. Như là tâm định. Như vậy chúng ta mới chú tâm hướng dẫn tâm được. Tâm này không ác, không lời này ác, không làm ác. Nó bắt đầu ở đây, nó đâu có sợ ai lại bắt, đâu có sợ cảnh sát lại bắt, đâu có trộm cắp, đâu nó dối nó gạt ấy. Hay ngồi chuyện em sao thử coi, giết người đó bị giết, ngồi thiền đó không bao giờ được. Cảnh sát ruồng tới ruồng vui, chạy tay cho vui. Tên của nó tên ai cũng có số hết, trong tay của nó tiền này.
đừng có trong ngồi thiền ngồi mà phóng trốn ở đâu. Này như vậy Đức Phật dạy khi mà thân tịnh rồi thế giới tịnh, tâm tịnh, khi mà tâm tịnh tiến tịnh này thì tiến thấy thân thấy tâm, thấy thân nó thay đổi, bắt đầu thấy tâm thay đổi. Mới vừa lời dạy cho nói chào giá nói quán thân bất tịnh, quán thọ thì thọ, quán tâm vô thường, quán pháp vô thường. Các ngài đặt cho dễ hiểu vậy nhé. Ngài cho Đức Phật, ngài lấy sự thật có Pali, có nghĩa có Pali, có thầy như vậy. Ngay mà quý con ngồi thiền để thấy các pháp có quý mà các thứ quý vị bây giờ nó sanh rồi chết mình nhanh quá, sanh từ sanh của rất là nhanh, mình không thấy mình chết. Nhưng bây giờ ngồi thiền mà thấy tâm nó bỏ mất rồi, nó đi mất rồi. Ủa, mình có một tâm thôi, nó thấy ra tâm đã đi rồi. Ai thấy việc tôi rồi tôi thấy hay là biết tuệ kiến thấy kiến tịnh, chỉ đúng một phương là thấy gì, thấy thân vô thường ngồi ngài cho theo dõi đang sống với hơi thở, không bao giờ biết thở một này qua thời điểm này. Rồi đang sống như đi không bao giờ đi để mà sống, đang sống ngồi không biết ngồi để mà sống, đang ăn để mà sống không biết việc, đang ăn để mà sống. Ta như vậy không bao giờ thấy no này, cái thiếu không bao giờ được. Nó cười tôi tham nó không có đái để nó cái buộc mất một tí như vậy, trong sạch đổi cuộc đời. Lúc nào kiếp sau khi chết mình đổi, nằm sao tinh tịnh sau khi chết. Đức Phật không nói sao khi chết mình đổi, ngay cho mình đổi bây giờ đọc đề kiện hồi nãy, đổi cuộc đời, không làm đó, không sát sanh, không chi việc để ngồi thiền liền trong sạch rồi đó. Cảnh sát lại bắt hắn hồi hôm qua tôi lỡ rồi tôi chịu, không để tôi ngồi thiền đã, để tôi ngồi thiền, tôi sẽ vô tù, để tôi ngồi thiền rồi người gia họ rồi đấy tôi bắt đi một gì xây gì. Nên gọi mà ngục trần gian đó bồng lai đó, cái vừa dục một tạo hai địa ngục chứ tham có như vậy đó. Ai khi đi thì giết hết thủ tiêu, nhưng mà việc xây gì đấy đó người vừa cảm bắt xây gì lại, bởi tại sao bắt tôi thấy đây là thủ tiêu, đi ra là nó đồn vẽ câu chuyện này ai làm người này rất vô dụng, vô dụng là tại sao vô dụng tới đây không bắt nó vô dụng bắt ăn tán ôi xây gì sao là hay rồi mấy ngày giám sát không làm gì được báo tin cho Đức Phật hai dục ngay vì sai gì đó mới độ được vô được hai dục. Sau Đức Phật nhập viện 200 năm đấy, bây giờ Phật pháp mới thành được bây giờ. Ngài giống như trưởng Vương Thịnh Vương ở tại Ấn Độ hơn 100 quốc gia ông thống nhất hết rồi đó. Rồi sau khi ông theo Phật này mời đạo Phật truyền đi Tích Lan hay là Nam Tông này, cái Bắc Tông truyền hướng Bắc đi Tây Tạng, đi Trung Hoa với con do ngài so nã hút ra hai vị, còn vị Vương Tích Lan ngài mới được thề sang Canada chính đứa con của ngài hoàng tử đứa công chúa Phật pháp mới tới Tây phương. Rồi bây giờ chúng ta nhiệm vụ thao thương con tịch, mình phải trao dồi một món quà của mình thì
nói vậy lại có người bạn nói đưa đi đưa đi để cho thú người tốt hãy chờ đợi trong ông này đưa vậy đưa đi tên của ông, nhưng mà tay chết hôm nay chết hôm đó hàng nói chết đừng đó là chết rồi, nhưng giấy tờ đã làm thứ tự nó cầm giấy tờ ngay nó người bạn lạnh bạn lạnh. Đây sư muốn nhắc lại học Phật là học để thấy sanh khả làทุกข์hành vận thân hành khẩu hành y hành. Y nó là thấy anicca vô thường, ngồi không thấy vô thường, không hiểu vô thường. Tại sao vậy? Phải nhớ cái giới trong sạch rồi, khi nhớ định như thế nào, phương pháp định như thế nào, giới rồi thả giới rồi đều việc không sao rồi tôi không làm trong ngày nay hôm nay rồi, nhưng hướng tâm cho định, phải biết cách hướng tâm. Định có ba: chân định tánh, chân niệm cho định, rồi đổi cuộc đời thành thân trong sạch. Chân định tâm trong sạch mới có biết ngồi ngồi thấy tâm đi sai không, không sao thấy sai. Việc này nó là trong Đức Phật đã dạy trước, quán tâm mà quan quan tâm vô thường, quan pháp vô thật lý như vậy đấy, nhưng mà thật hành thật lý vì thật thăng luôn rồi tất cả rồi người thọ họ lạc, nhưng mà qua như Bạch Nam thằng ca đó chúng ta khổ này, thân là khổ này, bắt đầu thọ khổ vì nó thay đổi mà khổ. Mà khi thay đổi đó và khi thay đổi cái khổ trong thay đổi anicca tukasanya, trong thay đổi có cái khổ, mà trong cái khổ có bất lực ở trong cái khổ rồi. Cái đó là gọi là kinh nghiệm, không có lý thuyết, không văn học, không tư học. Đây là tu giới, tu định, tu huệ để giải thoát khỏi sanh lão bệnh tật. Chính phải trở về về quán tự thấy từ ngày tâm. Đức Phật ngài từ ngày giác ngộ không thể như vậy, chúng ta phải nhờ thầy mới gọi là sao và có sanh khổ. Thanh văn nghe lời của một vị giác ngộ, thực hành theo, cùng giác ngộ vì món thuốc giống nhặt ngài tìm ra, rồi mình cùng dùng thuốc đó và được giải thoát khỏi điều kiện của cái chết. Này thì bây giờ đến đây hết dạ tầm 5 phút rồi về thành vô thường có vật của nó gọi là hành vật, nó là hành khổ, có khổ quay khổ hành khổ.
Thì tuệ quang chiêu tỏ tường, các hành vốn dĩ vô thường xưa nay. Phát ly khổ não đọa đài, là thanh tịnh đạo ai đà chá quan. Thì tuệ quang chiếu tỏ tường, các hành vốn dĩ đau thương khổ nạn. Thoát ly phiền não chán nhàn, là thanh tịnh đạo niết bàn tiền đâu. Thì tuệ quang chiếu tỏ tường, các pháp vô ngã chẳng thường là ta. Thoát ly phiền não ác tà, là thanh tịnh đạo chẳng xa lối về. Chư thiên ngự trên hư không địa cầu tương ngự rõ thông mọi điều. Lòng vương thần linh có nhiều, đồng xin hoan hỷ phước điều chúng tôi hộ trì Phật giáo tăng bồi. Các bậc thầy tổ an vui lâu dài, khuyên hộ cánh khỏi nạn tai. Chúng sanh được hưởng phước dài bền lâu, chúng tôi vui lưu đạo màu. Tu hành tinh tấn ngõ hầu vô sanh, do sự phước báo mà chúng tôi đã trong sanh làm đây. Hãy là mối duyên lành để dứt khỏi những điều ô nhiễm ngũ hành khởi tâm trong ngày vị lai. Sa sa sa. Kính thưa Ngài và thiền sinh chúng con, kính xin tri ân Ngài đã ban cho chúng con bài pháp thoại hôm nay. Chúng con kính chúc Ngài luôn được sức khỏe và an vui ạ. Chúng con xin đội ơn Ngài một lần nữa. Sa thú. Và xin tiếp theo chương trình là phần thông dịch sang Anh ngữ bài pháp thoại của Ngài hôm nay ạ. Và xin kính thỉnh sư cô Thiên Tuệ. Và xin cảm ơn sư cô. Thank you, host. Please give us a minute.
Today is Thursday, February 25th, 2021. The Dharma talks at 8:30 p.m. Let's start by reciting Namo Tassa 3 times. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Buddhang Saranang Gacchami. Dhammang Saranang Gacchami. Sanghang Saranang Gacchami. Dutiyambi Buddhang Saranang Gacchami. Dutiyambi Dhammang Saranang Gacchami. Dutiyambi Sanghang Saranang Gacchami. Tatiyambi Buddhang Saranang Gacchami. Tatiyambi Dhammang Saranang Gacchami. Tatiyambi Sanghang Saranang Gacchami. I take refuge in the Buddha. I take refuge in the Dhamma. I take refuge in the Sangha. The first time, the second time, and the third time. Let's move on to taking the precept. The first precept is trying to abstain from taking life. The second precept is trying to abstain from taking what is not given. The third precept is trying to abstain from sexual practices. The fourth precept is trying to abstain from false speeches. The fifth precept is trying to abstain from taking intoxicants that can cause carelessness and forgetfulness. The sixth precept is trying to abstain from eating from noon until dawn the next day. The seventh precept is trying to abstain from dancing, singing, listening to music, watching show, wearing garlands, perfumes, ointments, etc. And the eighth precept is trying to abstain from staying and lying on high and luxurious beds and seats. So that is the procedures for taking the precept. Imaya Dhamma Nu Dhamma Bati Batiya Budang Bujemi. Imaya Dhamma Nu Dhamma Bati Batiya Dhammang Bujemi. Imaya Dhamma Nu Dhamma Bati Batiya Sanghang Bujemi. With this practice that conform to the Dhamma, I pay respect to the Buddha. With this practice that conform to the Dhamma, I pay respect to the Dhamma. And with this practice that conform to the Dhamma, I pay respect to the Sangha. So today, Dhamma Talk Sayagyi would like to share and talks about the 3 different kinds of dukkha, or 3 different kinds of suffering. So what are the 3 different kinds of dukkha? One is dukkha dukkha. Second is viparinama dukkha. And the third one is sankhara dukkha. So when mentions about these 3 types of sufferings or 3 types of unsatisfactories or dukkha, Sayagyi remembers about a book that was written by Venerable Ho Yak, a very good venerables in Vietnam. And in the book, it mentions about 4 different types of contemplations. So when we know that a person practices vipassana meditation, we contemplate in the bodies in the body, the feelings in the feeling, the minds in the mind, as well as the dhammas in the dhammas. And when Sayagyi mentioned his book, that what he remembers were when we talked about the contemplating the bodies in the body, we want to contemplate about the asoba, the unbeautiful, the ugliness, the not pretty, of not clean, the I wouldn't want to say dirtiness, but like it's not beautiful parts of the body. And then when a person wants to contemplate, when a person contemplates on the Vedana, the feelings in the feeling, then we contemplate on the dukkha, the unsatisfactory or suffering feeling. And when talks about contemplating of the jeta, then we talk about, or we contemplating on the anicca, impermanent,
and talk about the Dharma, contemplate the Dharmas and the Dharma, then the yogi want to contemplate on the anatta, the non-selves of all Dharmas. So that what Sergis remember what mentions in the book of Venerable Hoyak. And when we talks about this body, we understand that this body from the outside, it looks very beautiful and so on. But then when we contemplate on it, when we penetrate through the concept or through all these skins, and then we will see that the inside of it, even proven or even shown by the scientific world, is actually not beautiful at all. It's actually made out of all these flesh and bones and all these other parts of the body. And this is actually not beautiful or disgusting in a way when you contemplate on this body parts by all these parts of the body. And so let's say right now with this body, and because of this body, we have to endure a lot of different kinds of suffering. So for example, right now with the COVID-19 pandemics is going on, there's so many deaths that occurs, at least in the United States. And up until today, the announcements were that the death was up to 500,000 deaths due to COVID-19 virus. And Saji mentioned that this is a very, very high number. Even during the World War I, World War II, the number of deaths was very high, but it was still lower than this numbers of deaths of the COVID-19. And Saji say that this is also can consider like a kind of war, but this is an invisible world, the world that we have to fight against the virus that causing all this death and sickness in us. So therefore, we can see that this body, and in order for us to get a vaccine, or how the vaccine works is that they have to inject some kind of protein spike or some kind of a weaker virus into your body, and your body can fight it in order to get healthier. And Sajis remember there was a Sayalay who stays in Atlanta, and she was affected, or she has COVID-19 in her body, and why suffering from all the sickness of the body, she's remembered to have metta, loving kindness. And this is the way that she thinks that, oh, dear COVID-19, dear virus, now that you are staying in this body, and imagine or consider this body is our home together. So now you share my home together with me. So please just live harmoniously. I understand that you can, get me sick and can cause all this sickness in me, but please do not kill me so that I can continue to live to practice my spirituality. And Saji thinks that if a person can think that way, this is a very good loving kindness towards the virus and towards yourself. Because when you get sick, your bodies is experience a lot of physical sufferings already because of sickness. And if you are mentally suffering from that, it's going to be the double the suffering for you. But when you learn how to have loving kindness, even for the COVID-19 virus that making you sick, then you actually would feel better. And you can consider, okay, this body, I live in this body, you also live in this body, let's share this body together. Let's stay together until you go away. And during this time, please do not kill me, and just stay as long as you need, and then just leave. So this is a very good way of thinking if a person have to get sick. And when a person think that way, or having this metta, loving kindness this way, the person doesn't have to feel so sad or so much suffering in the mind when the body have to experience all these physical suffering. So back to these three different types of dukkha, suffering or unsatisfactory. So the first one is dukkha. Dukkha is like consider like a suffering of the body. The literal translation of dukkha is suffering of the suffering.
So it's referred to the physical suffering as well as the emotional discomfort and pain that all the humans have to experience in our life. So just for example that we Saichi gave earlier, that when a person gets sick and it is become the body have to experience all these pains and all these physical as well as that emotional suffering. So that is dukkha. And in Myanmar, many people, when they experience something like some obstacle in life, some difficulty, or some kind of unsatisfactory, they normally say dukkha, where that is the normal things that a person experience in daily life. And the second things about this dukkha, the second type of this suffering or unsatisfactories is viparinama dukkha. And this dukkha is a little bit harder to understand or harder to grasp because it's referred to the suffering of change. And as a yogi, we know that everything is changing from every single moment. However, as a regular person who do not know much about the Dharma, who do not practice the Dharma, it's hard for them to accept. It's hard to them to grasp and understand these aspects of life, these aspects of change. And the example that Saichi gave was back in the day, there was a yogi that came to practice Vipassana retreat for several retreats. And all of a sudden, the one time the yogi came and then shared a story that her young son, while sleeping, he passed away. And that came as an extreme shock to her. She could not accept the fact that her young son passed away in such a young age, and he passed away in his sleep. And the entire time she was very devastated. She was very sad. She endures a lot of mental suffering, and she kept asking why it happened that way, why this happened to my son, why this happened to me. And no matter how much Sai trying to explain about anicca, impermanence, about anatta, and about death to her, she could not get out of this mental suffering. She could not accept the facts of this change and this fact that people would pass away, and this sadness, and it's just like overwhelming her. And it's really hard for her to see that everything is impermanent, is bound to change. Change is inevitable. So this is the kind of suffering that is mentioned. That is the suffering that the person cannot accept the impermanent, or cannot see the fact about the reality that everything is impermanent. It changes from one moment to another. And moving on to the last types of dukkha, the last type of sufferings or unsatisfactories is sankhara dukkha. And this is a very important dukkha that a yogi have to know and a yogi have to remember, because this is the suffering of existence. This is the suffering when you have the sankhara, these bodies and mind. So when a person practices vipassana meditation, we want to be able to see the characteristics, the intrinsic natures of all phenomena. And the three common or universal characteristics are: one, impermanent, anicca; two, dukkha, unsatisfactory; and three, anatta, non-self. So for this last dukkha, unsatisfactory or suffering, is even harder for a person who does not understand or practice the Dhamma or practice Vipassana meditation to understand, because how could you say this existence is full of suffering? If you do not practice Vipassana meditation, how do you understand that your breathing is changing from one moment to another? How do you understand that your mind, your knowing mind, is changing from one another? And because of this changing from one moment to another, is bring about this unsatisfactory, it's bring about this the suffering. And because of that, you understand that there is no I, there is no self, and there is no soul. So it's very important for the yogi to understand this kind of suffering. And this is the suffering where the Buddha also mentions in the first Noble Truth, that is the suffering due to sankhara, to having this bodies and mind. And when a yogi practices vipassana meditation,
When the yogi be able to have sati, mindfulness, and concentration to penetrate through all these concepts of the body, all the concepts of mind, and then yogi would be able to see the intrinsic natures of all the natural phenomena, and then understand the characteristics of all these phenomena, then this dukkha, this sankhara dukkha, for sure would arise, for sure would show itself to the yogi. And when the yogi understand that, experience this dukkha by the direct experience, the yogi understand the Dhamma, and the yogi understand the teachings of the Buddha, or at least understanding the First Noble Truth. And how do you do that? You can only see this, or you can only experience it by practicing the teachings of the Buddha, by follow his path, by practicing vipassana meditation. And speaking of practicing the Dhamma, speaking of following the teachings of the Buddha, Sayagyi's remember one time he listened to the Dhamma talks of a very good venerable Thích Thanh Từ in Vietnam. And the Bante, Thanh Từ Bante mentioned that many of us, when the parents were younger, at least they could see, at least they could hear, we neglected them. We forgot to bring them to the temple. We forgot to encourage them to practice vipassana meditation, to listen to the Dhamma. But then when they pass away, and now after passing away, all we have is a picture of them. All we have is the ashes of our parent. And then we bring these ashes, we bring these pictures to the meditation center or to the temple, so that these pictures and this ashes representing the parent would be able to listen to the Dhamma. And he thinks this is such a wrong view, and this is such a wrong faith. This kind of faith is faith without any wisdoms in it. How could a picture hear? How could a picture see anything? How could ashes see or hear the Dhamma, let alone experiencing or practicing the Dhamma? So it's very important that you yourself, as a young age, you should listen to the Dhamma, you should practice the Dhamma. And then if you can, bring your parents to the temple, to the meditation center, so that they can listen into the Dhamma, so they can practice the Dhamma when they still can see, when they still can hear, and when can they still practice. By the time that they pass away, what's the point to bring the pictures of the ashes to the temple? This is not the right way to follow the teachings of the Buddha. This is not the right way to practice the teachings of the Buddha. Because the teachings of the Buddhas is applied for the person who's still alive. And when you practice the Dhamma, when you apply the Dhamma the correct way, you would be able to receive and you would be able to experience the peace and the blissfulness right here, right now. You don't have to wait for the future. You don't have to wait until you pass away. You can experience at the present moment. And when we talks about faith, having the right faith, having faith is good, but the right faith have to come with wisdom. And in terms of the practice, faith is the first factor that we have to have. When we have faith, then we can take a morality. We take sila, we observe sila, and then after that we develop virya, energies and effort to practice. And when we have this faith and energy and we want to practice, we will be able to be mindful and we able to develop concentration. So all these things have to arise in the yogi for the yogi to practice. But if it's too much faith or too much virya, effort or energy, it would not be balanced with the practice. Same thing, if it's too much samadhi, too much concentration, your practice will not progress the right way. So that's why sati coming mindfulness. Mindfulness is the balance factor. It's never enough to have mindfulness is never excess, or is never mindfulness is never enough. The more mindfulness, the better. So mindfulness will be able to balance out all this faith, all this viryas, all this samadhi, so that the yogi will be able to progress in the vipassana practice. And when the yogi practice, we have to understand this sankhara, or we have to understand this conditions phenomenon. What is it? Bodies and mind. Our body is a conditioned phenomenon. Our mind is also conditioned phenomenon. And when we understand this body and mind through the wisdom, through inside wisdom, that is, we actually be able to understand the Dhamma.
So according to the book called Visuddhimagga, is explaining the progress, or I'm sorry, the steps to practice vipassana meditations. And the very first insight knowledge or insight wisdom that mentions in this Visuddhimagga is the knowledge that distinguish between bodies and mind. Many of us who do not practice do not understand what's the difference between body and mind. They think that this body is me, this mind is me, this body is I, this mind is I, so on and so forth. But they do not understand that the bodies and mind, they are two separate entities. The bodies is just rupa, material qualities, and the mind is nama, mental activities. And because of these two working together, so therefore we have this living being we call human being. Just like the example Saraji gave was like, when you look at the light, in order for the lights to shine so bright, first of all, you have to have the components of the light itself, the bulbs and so on. And then after that, you need the electricity to come together. And then the negative and the positive have to come together, and the bulb would kind of tie them or compress them. So therefore the lights will come just like that. For Nama and Rupa, these are two separate entities that depends on each other to manifest, to make this body to stay alive, or to give this body this existence. So when we see it this way, when we practice this way, then we would understand the first insight, knowledge is distinguish. This body is just Rupa, this body is the body, this mind is mind. They are separate but interrelated. And when we understand that, that is the first insight. And then according to Visuddhimagga, also when the person develop, the step for the person develop their vipassana meditations is, first of all, is called sila visuddhi. It means that you have to purify your sila. A person cannot practice a bhavana, developments of the mind, either vipassana meditations or samadhi meditation, if sila, moralities, is not pure. Why is it like that? When your body actions and your verbal actions are not pure and not clean, imagine when your body is not clean, if you don't shower for a couple of days, how do you feel? You feel very unpleasant, and your mind would become very agitated. Just like that, when your bodies and verbal actions are not pure, then it's very hard for the mind to stay in this body in order to become calm, in order to be pliant, to get trained. So therefore, the very first part is observing and keeping sila. And after be able to keep and observe sila, then you practice meditations, either vipassana meditation or samatha, concentrations meditation. One story Sayadaw gave was back in the day, there was a person that committed crimes or something, and the person was supposed to go to jail. And before going to jail, let's say the person had to go to jail the next day. The person committed a crime yesterday, and today when the police came, and the person say that, well, I have to go to jail tomorrow. I committed a crime yesterday. Today, let me practice meditation. So whatever unwholesome deed that you committed in the past, that is already in the past. Even 1 minute ago is still the past. What is important is the present moment, because vipassana is the contemplations of whatever objects arise in the body and arise in the mind at the present moment. So as soon as you know that, okay, I have committed a wrong deed, that's in the past. I ask for forgiveness now. My sila is proof of body and speech. I practice right now. And right now is just what's important, not the past, not in the future, because the past already gone, the future has not come. We only have the present moment. And when the person practice, when sila is pure, the person will be able to concentrate, will be able to develop sati, so that samadhi concentration would develop and cultivate it. And when there is concentration, when the mind got pure, concentrations make the mind very clean and very pure and tranquil. And when the mind is pure and tranquil, panya will be able to develop. And with panya, wisdom, it will be able to purify your view, to let you see what things really are. Fixed, when you see that
Wrong is wrong, right is right, what is fake is fake, what is truth is truth. And seeing that way is purifications of the view. And then, so Visuddhimagga explained very clearly and in great detail how a person should practice, and step by step, just like Sayagyi mentions a little bit. And when we practice Vipassana meditation, meditations is the work of the mind. We want to train our mind so that, first of all, we have to see our mind. Many of us do not see our mind. Many of us do not know that the mind is a entity, a reality that is consistent in this body. So we live with this mind, but we do not know that. And just same things, many of us don't even know that we live with this body because we are so used to it. We live with this body, we live with this breathing, but we do not know or aware that we are breathing. We are living with walking, standing, but we are not aware that we are standing, walking, or lying down, so on. Just like that, this mind knowing so many things, but we are not aware that a mind is just knowing things, so we do not aware that all these activities like thinking, imaginations, or planning that happening in the mind. So when we practice Vipassana meditation, we want to be able to see and understand the working of the body as well as the working of the mind. And Sayagyi mentions a little bit of the history of King Asoka. He was considered as the universal monarch. Why is it like that? Because back in the day, India continent was divided in so many different kingdoms, maybe up to 100, and he was be able to unite all of them. And thanks to him, he because this king was a Buddhist devotee, so after becoming a Buddhist devotee, he sent troops of missionary troops and missionary delegation all over the world to spread the Dharma. And thanks to him, that's when the Theravada traditions or Theravada Buddhists was be able to spread into Sri Lanka. And the people that or the monks and nuns that brought the Dharma to Sri Lanka was his own sons and daughter. They are the prince and princess who ordained as monks and nuns and went on a missionary trip and spread the Dharma. And just like that, he spread the Dharma into like Southeast Asia, where we have the Theravada traditions in Cambodia, Thailand, and Laos, and so on. So again, Sayagyi remind us that trying to practice, trying to be mindful, and just remember that this body is asoba, is unbeautiful, is actually very, excuse me for using the word disgusting. So we have to see that in that way so that we're not going to be fooled by the fact that, oh, this body is beautiful, this body is permanent. And after that, when we contemplating on the Vedana, on the feeling, we have to see that this body, the Vedana is a lot of suffering that's arise based on this body when you really pay attention or take note of it. And when we pay attention or take notes of contemplating on the jhana of the mind, we have to understand that it is anicca, impermanent. 1 minute or 1 moment, the mind is taking notes of this. Another moment, the mind is already taking notes of that. It's like a magician. It's jumping and it appear from one place to another. And lastly, when contemplating the Dharma, we have to understand that all Dharma is non-self. Is it whether it's in this bodies or outside, in the environment and entire universe, everything, all the dharmas is non-self. Okay, so that's all I have for today's summary of the translation. Thank you so much for listening. And before the end, Sayagyi recited Gatha. I will do the same thing to conclude. Sabbe sankhara anicchati yada banyaya passati atta nibindati dukkhe esa maggo visuddhiya. All conditioned things are impermanent. When one sees this with wisdom, one turns away from suffering. This is the path to purification. Sabbe sankhara dukkati yada banyaya passati atta nibindati dukkhe esa maggo visuddhiya. All conditioned things are unsatisfactory. When one sees this with wisdom,
one turns away from suffering. This is the path to purification. Sabbe dhamma anattati yadda panyaya pasati atta nibindati dukkhe esa maggo visuddhiya. All things are not so. When one sees this with wisdom, one turns away from suffering. This is the path to purification. Thank you, and I wish everybody a good night. Sadhu, sadhu, sadhu. Dạ, xin cảm ơn sư cô Thiên Tuệ rất là nhiều ạ. Và xin kính chúc sư cô luôn được sức khỏe và an vui. Sa thú, sa thú, sa thú. Thank you, host. Same to you. Oh, actually, I have a question. Some yogi say that sometimes my translation, the way I speak, a little bit too fast. So if I do so, please let me know so that I can adjust my speed in order to make it easier for everybody to listen. Thank you so much. Bye bye.